Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi chứng kiến tình hình dân chúng ở Châu, Tần Mục đã đề xuất với thiếu niên tổ sư rằng thánh giáo cũng nên học theo quốc sư Duyên Khang, mở trường tiểu học, đại học riêng. Nghe vậy, tổ sư cười lớn đáp: đây là việc của thánh giáo chủ. Thiếu giáo chủ, sau này đây chính là trách nhiệm của ngươi. Nghe một lời này, Tần Mục ngơ ngác, hắn nghi vấn hỏi: vì sao Lệ giáo chủ 40 năm trước không làm? Ở phía đối diện, tổ sư phán một câu xanh dờn: Lệ giáo chủ mê muội nữ sắc, bị giáo chủ phu nhân mê hoặc. Tần Mục nghe đến đây thì á khẩu, hắn nhận ra ngay giáo chủ phu nhân này chính là Tư Bà. Sau đó, cả hai tiến vào phủ thành chủ, nơi này đã tụ tập đầy đủ cao tầng của Thiên Ma giáo, các đường chủ, trưởng lão, thiên vương, mọi người đều cung kính chào Tần Mục và tổ sư. Không lâu sau, một giọng nói mê hoặc vang lên: Mục Nhi và tổ sư đã tới chưa? Chỉ nghe âm thanh thôi mà Tần Mục đã thấy máu huyết sôi trào, mấy vị trưởng lão khác cũng đỏ mặt. Thiếu niên tổ sư lập tức quát lên: Tư Ấu U, nghiêm trang một chút. Dứt lời, tổ sư bay ra ngoài cửa rồi cao giọng mắng: ai bảo ngươi hiện ra bộ mặt thật hả? Định khiến đứa bé ngươi nuôi nấng hình thành tâm ma ư? Vào đi thôi. Tần Mục và mọi người thở phào nhẹ nhõm. Lát sau, tổ sư và Tư Bà trong bộ dạng bà lão bước vào. Tần Mục vội chạy tới kéo tay bà, hắn cười nói: Bà, ta biết bà ở trong Thái học viện, bà chính là Tư... Thánh nữ đến. Một âm thanh to rõ cắt ngang. Tần Mục, người đang định nói tên Tư Vân Hương thì lập tức choáng váng khi thấy một cô gái giống hệt Tư Vân Hương bước vào. Hắn quay sang nhìn Tư Bà, đầu óc mụ mị. Đó giờ hắn luôn nghĩ Tư Bà chính là Tư Vân Hương, nhưng giờ lại lòi ra một thánh nữ Tư Vân Hương thật, khiến Tần Mục sốc nặng. Hóa ra hắn đã nhận nhầm, thậm chí còn cố ý đùa giỡn, thăm dò nhập người. Lúc này, thấy Tư Vân Hương bước vào, mấy vị trưởng lão bắt đầu xì xào. Thánh nữ đời này an toàn hơn đời trước nhiều, thánh nữ đời trước chính là yêu nghiệt. Nghe vậy, Tư Bà lập tức trợn mắt, một ông lão khác bồi thêm: nào giống đời trước, làm giáo chủ phu nhân vậy mà mưu sát cả thánh giáo chủ. Đến nước này, Tư Bà rốt cuộc nổi giận quát lên: các người có thôi đi không? Lão nương vẫn còn ở đây. Tần Mục lúc này mới nhìn kỹ Tư Vân Hương, hắn nhận ra cô gái này tâm tư rất sâu, chính nàng mới là người đánh bại Phật tử rồi tới khoe khoang, thăm dò hắn. Nhìn ra tâm tư của thằng cháu, Tư Bà lại ghé tai tiết lộ: tổ sư cũng đã tìm được Hương Nhi, còn cảm khái nói nếu gặp nó sớm chút liền sẽ không chọn ngươi. Rất nhanh, ánh mắt Tần Mục và Tư Vân Hương chạm nhau, hắn thấy rõ sự không phục trong mắt nàng. Thì ra bấy lâu nay, Tần Mục và Tư Vân Hương đã có một cuộc so tài ngầm, nhưng Tần Mục đã quá xuất sắc trong kỳ kiểm tra Thái học viện, hoàn toàn làm lu mờ Tư Vân Hương, khiến tổ sư quyết định chọn hắn. Giữa lúc đó, thiếu niên tổ sư chợt hỏi: Hàn Thiên Vương còn chưa tới ư? Khi biết là chưa, tổ sư cau mày. Tính của Hàn Thiên Vương luôn nóng nảy, giờ này chưa tới chỉ có một khả năng. Ông nói nhỏ với Tần Mục: sau này ngươi phải đối xử tử tế với con cháu của Hàn Thiên Vương. Tần Mục chấn động, hắn lập tức hiểu rằng vị Thiên Vương này đã không tới được nữa. Vậy là tổ sư không chờ đợi, ông đứng giữa đại điện hô lớn: 360 đường, dương cờ, về Thánh Lâm Sơn. Lời vừa dứt, vô số lá cờ lớn bao trùm toàn bộ phủ thành chủ. Khi cờ thu lại, cả tòa phủ và mọi người bên trong biến mất, không còn tăm hơi, chỉ để lại một vùng đất trống. Tần Mục mở mắt ra thì thấy mình đã ở Thánh Lâm Sơn. Nơi đây là một dãy núi lơ lửng giữa hư vô, thật giống chốn Bồng Lai tiên cảnh. Chẳng bao lâu sau, đại điển đăng cơ bắt đầu, không có nghi thức rườm rà, mọi người tụ tập dưới một gốc tùng bách cổ thụ. Tổ sư bắt đầu kể về lịch sử. Năm đó, lão tổ của giáo phái gặp tiều phu thánh nhân đang đốn cây tùng bách này. Lão tổ cầu đạo và vị tiều phu đã giảng đạo cho ông suốt mấy chục năm. Tiều phu dạy, muốn thành thánh cần lập đức, lập công, lập ngôn. Muốn làm vậy phải biết lý lẽ, biết tri thức, biết giáo dục. Lão tổ sau đó viết ra Đại Dục Thiên Ma Kinh, du lịch truyền đạo và lập nên Thiên Thánh giáo. Tuy nhiên, lão tổ không thể lập công nên cuối cùng không thành thánh. Kể xong, tổ sư hỏi Tần Mục: ngươi có đồng ý kế thừa đức và ngôn, lý lẽ và tri thức của lão tổ không? Tần Mục không người đáp: đệ tử đồng ý. Ngay sau đó, tổ sư bảo Tần Mục ngồi lên tảng đá mà thánh nhân từng ngồi. Ông tuyên bố: ngồi trên tảng đá thánh nhân này là giáo chủ và cũng là thánh sư của giáo ta. Các ngươi giữ lệ đệ tử, gặp thánh sư thôi. Tất cả đường chủ, trưởng lão, thiên vương, hộ pháp, kể cả thánh nữ Tư Vân Hương đều đồng loạt cúi đầu hô lớn: đệ tử tham kiến thánh giáo chủ. Nghi thức quan trọng nhất là truyền công chính thức bắt đầu. Thiếu niên tổ sư nhìn về phía Tư Bà, trầm giọng nói: Lệ Thiên Hành, giáo chủ mới đã đăng cơ, người còn không hiện thân. Thân thể Tư Bà run lên, một giọng nói già nua, bá đạo của đàn ông phát ra từ miệng bà: đệ tử tuân pháp chỉ của lão sư. Lời vừa dứt, Lệ giáo chủ trong thân xác Tư Bà bước tới, đặt tay lên trán Tần Mục để quán đỉnh. Tần Mục lập tức rơi vào một ảo cảnh, thấy mình quay về quá khứ, đứng nhìn vị tiều phu thánh nhân đốn củi rồi được chính thánh nhân giảng đạo suốt mấy chục năm. Khi Tần Mục tỉnh lại thì không khỏi ngơ ngác, hắn nhận ra Đại Dục Thiên Ma Kinh căn bản không có công pháp thống nhất. Cái gọi là quán đỉnh chính là truyền lại đoạn ký ức và những lời giảng nguyên thủy của thánh nhân. Mỗi một đời giáo chủ phải tự mình tìm hiểu từ trong đó để tạo ra công pháp của riêng mình. 360 vị giáo chủ sẽ có 360 loại công pháp tu luyện.
Ý nghĩa đầu tiên của Tần Mục chính là lừa bịp, quá giả dối. Ý nghĩa thứ hai, đây mới thực sự là truyền đạo thụ nghiệp chân chính. Đến đây thì cũng hết tập 56 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.